Tài sản ròng của Triệu Lệ Dĩnh đạt 1 tỷ nhân dân tệ, Phùng Thiệu Phong trở lại màn ảnh và cậu con trai 7 tuổi của họ trở thành người thắng lớn nhất. Ngay trước ngôi trường mẫu giáo tư thục ở Thượng Hải, Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai Xiang Xiang, trong khi xe của Triệu Lệ Dĩnh đậu gần đó. Hai người trao đổi vài câu, rồi đứa trẻ lên xe của mẹ. Toàn bộ quá trình diễn ra chưa đầy 3 phút, tự nhiên như bất kỳ bậc cha mẹ nào khác giao con cho người khác. Phần bình luận lại bùng nổ, với một loạt người la hét đếm ngược đến ngày tái hôn và hãy đến cục dân chính, nhưng thành thật mà nói, tôi thấy chuyện đó buồn cười thôi. Họ đã giải quyết xong mọi việc rồi, họ không cần sự can thiệp của các bạn. Câu chuyện này bắt đầu từ 5 năm trước, vào năm 2021, cả hai chính thức tuyên bố ly hôn, cho biết họ phải chia tay trong hòa bình vì những cam kết công việc. Vào thời điểm đó, nhiều người cho rằng đó chỉ là một chiêu trò PR và đang chờ đợi một cuộc tranh chấp công khai kịch liệt. Và chuyện gì đã xảy ra? 5 năm đã trôi qua, và thay vì cùng nhau xem vở kịch, hai người họ đã đường ai nấy đi. Trước tiên hãy nói về Phùng Thiệu Phong. Trong 2 năm sau khi ly hôn, anh ấy thực sự rơi xuống đáy vực. Hết bộ phim truyền hình anh đóng đều thất bại thảm hại, vừa có tỷ lệ người xem thấp vừa nhận được những đánh giá tệ hại. Anh chỉ còn lại một hợp đồng quảng cáo duy nhất, một thương hiệu nhỏ. Mỗi khi truyền thông nhắc đến anh, tiêu đề luôn là chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh hoặc hãy nhớ đến cha của anh. Trong suốt thời gian đó, lần duy nhất anh ta gây chú ý là khi bị chụp ảnh đưa con trai ra ngoài. Có lần, tại Bệnh viện Nhi đồng Thượng Hải, anh ta nắm tay con trai suốt thời gian khám bệnh, tự mình làm thủ tục đăng ký, tư vấn và lấy thuốc. Nửa tiếng sau, xe của người giữ trẻ đến, đứa trẻ lên xe và họ về nhà, sau đó anh ta lái xe đi. Toàn bộ quá trình diễn ra một cách phối hợp đáng ngạc nhiên. Nhưng ai có thể ngờ rằng Phùng Thiệu Phong, 47 tuổi, lại bất ngờ tung ra một thông tin gây chấn động trong năm nay. Bạn đã xem sao Pegasus 3 sao chưa? Phần phim ra mắt dịp Tết Nguyên đán ấy, tính đến ngày 23 tháng 2, phim đã thu về 2,851 tỷ nhân dân tệ, dẫn đầu toàn bộ mùa phim Tết Nguyên đán. Hai phần phim trước cộng lại đã thu về hơn 5 tỷ nhân dân tệ, trở thành ông vua tuyệt đối của mùa phim Tết Nguyên đán. Phần 3 tiếp tục có sự tham gia của Sen Teng, do Han Han đạo diễn, và độ nổi tiếng của phim đã tăng vọt ngay khi mở bán vé trước. Phùng Thiệu Phong đóng vai phụ trong bộ phim này, nhưng bạn có biết không, đây là lần thứ 3 anh ấy xuất hiện trong loạt phim này, và anh ấy là diễn viên duy nhất có chuyên cần tuyệt đối. Anh ấy đã quay phim hơn 40 ngày, đến sớm nhất và về muộn nhất. Thái độ khiêm tốn này phản ánh hoàn hảo cuộc sống của anh ấy trong 5 năm qua kể từ khi ly hôn. Họ không chạy theo xu hướng hay tranh giành sự chú ý, họ chỉ âm thầm trau dồi kỹ năng của mình trong từng vai trò. Về mảng phim truyền hình, anh ấy có 3 tác phẩm chính thức được công bố trong năm nay: Thức tỉnh, Chúng ta sống ở Nam Kinh và Sương mù thời đường. Chủ đề của 3 phim đều khác nhau và các nhân vật cũng rất khác biệt. Trong Thức tỉnh, anh ấy vào vai một cựu chiến binh trầm lặng và giàu tình cảm. Trong Chúng ta sống ở Nam Kinh, anh ấy là một nhà nghiên cứu khoa học điềm tĩnh và thông thái. Còn trong Sương mù thời đường, anh ấy là một thám tử tỉ mỉ. Những nguồn lực này có thể không phải là hàng đầu, nhưng chúng ổn định và vững chắc. Ở tuổi 47, Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã không còn bị gánh nặng bởi cái mác chồng cũ và trở lại bàn poker theo nhịp độ của riêng mình. Có người nói đó là may mắn, nhưng may mắn cũng là một phần của năng lực. Trong 5 năm qua, những nghi ngờ xung quanh anh ấy chưa bao giờ chấm dứt. Có người nói anh ấy đã tụt hậu, có người nói anh ấy đã bỏ cuộc. Anh ấy không bao giờ đáp trả, chỉ âm thầm kiên trì. Cho đến khi doanh thu phòng vé của Pegasus 3 vượt mốc 2,8 tỷ đô la, anh ấy đã khiến mọi người phải im lặng với những thành tích của mình. Từ chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh đến một ngựa ô tại phòng vé Tết Nguyên đán, Phong Thượng Phong đã giành được một chiến thắng rực rỡ. Nhưng khi nói đến sự trở lại, màn trình diễn của Triệu Lệ Dĩnh thực sự không thể ngăn cản. Sau khi ly hôn, dường như tiềm năng của cô đã được khai phá. Đầu tiên, cô vào vai một nữ sếp xuất thân từ tầng lớp bình dân trong phim Gió thổi nửa mùa hè, thể hiện hoàn hảo sự bướng bỉnh của nhân vật. Sau đó, cô giành được cả giải nữ diễn viên xuất sắc nhất của giải Phi Thiên và giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất của giải Kim Ưng, trở thành nữ diễn viên đầu tiên sinh năm 1980 giành được cả hai giải thưởng này. Sau bộ phim Hạnh phúc cho vạn gia đình, cô vào vai He Sinh Phu, một cô gái thôn quê dần trở thành người đứng đầu làng Vạn Gia. Bộ phim này đạt được rating bùng nổ và sự nổi tiếng vượt bậc, giúp Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn thoát khỏi hình tượng nữ chính phim thần tượng. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ, cô chuyển hướng sang ngành điện ảnh, hợp tác với Trương Nghệ Mưu trong phim Điều 20 vào vai Hao Siêu Ping, một người mẹ câm điếc. Chỉ với vài lời thoại ngắn ngủi, cô hoàn toàn dựa vào ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể để lay động lòng người. Bộ phim thu về hơn 2,4 tỷ nhân dân tệ và mang về cho cô giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa. Cô ấy đã chuyển mình thành công từ một nữ hoàng phim truyền hình thành một ngôi sao điện ảnh. Từ đó trở đi, không ai dám nói rằng cô ấy chỉ có thể diễn xuất trong phim truyền hình nữa. Năm ngoái,
cô ấy đã bổ sung thêm một vai trò mới vào sở yếu lý lịch của mình, vai trò nhà sản xuất, vừa điều hành công việc kinh doanh riêng. Cô ấy còn tham gia diễn xuất trong bộ phim truyền hình cổ trang với Phượng Hoàng. Bộ phim đã tạo ra những cuộc thảo luận trực tuyến hàng ngày về cốt truyện trong suốt thời gian phát sóng. Năm nay khởi đầu đầy ấn tượng, bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, ra mắt trên kênh CCTV8 vào ngày 10 tháng 1, đạt tỷ lệ người xem vượt quá 2% chỉ trong vòng 10 phút đầu tiên. Tập đầu tiên đạt đỉnh điểm 2,6%, ngay lập tức dẫn đầu bảng xếp hạng của kênh. Tỷ lệ người xem trung bình 1,9% tiếp tục dẫn đầu các bộ phim truyền hình khác phát sóng cùng thời điểm. Bộ phim này kể về sự phát triển của một thị trấn nhỏ vào những năm 1980. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Khâu, một cán bộ cấp cơ sở. Để phù hợp với vai diễn, cô đã cắt mái tóc dài mà mình đã để suốt 5 năm và xuất hiện trên màn ảnh không trang điểm. Làn da ngăm đen và phong cách diễn xuất tự nhiên của cô được cư dân mạng khen ngợi là màn trình diễn chuẩn mực. Điều ấn tượng hơn nữa là cô ấy đã nhận được chứng chỉ kế toán viên cấp dưới sau khi cắt tóc ngắn. Sự tận tâm này, ngay cả khi phải đánh đổi ngoại hình, đã được báo Nhân dân Nhật báo và Thông tấn xã Tân Hoa Xã hết lời khen ngợi. Khi một nữ diễn viên thành công, các thương hiệu cũng sẽ làm theo. Vào ngày 14 tháng 1 năm nay, Givenchy chính thức thông báo rằng Triệu Lệ Dĩnh đã được thăng chức lên làm đại sứ toàn cầu cho cả mảng trang điểm và nước hoa. Điều này khiến cô trở thành nữ diễn viên Trung Quốc đầu tiên trong lịch sử thương hiệu đồng thời nắm giữ danh hiệu đại sứ toàn cầu cho hai dòng sản phẩm chủ lực. Givenchy, một thương hiệu xa xỉ hàng đầu thuộc tập đoàn LVMH, luôn vô cùng khắt khe trong việc lựa chọn đại sứ thương hiệu toàn cầu. Trước đây, hãng chủ yếu ưu tiên các siêu mẫu châu Âu và Mỹ cùng các ngôi sao quốc tế. Triệu Lệ Dĩnh đã nâng cấp từ một dòng sản phẩm trang điểm duy nhất lên hai dòng sản phẩm chỉ trong vòng 6 tháng. Phản hồi từ thị trường rất rõ ràng, son môi N05, sản phẩm chủ lực của hãng, đã bán hết ngay lập tức khi ra mắt và lượt tìm kiếm trên cửa hàng flagship của TMO tăng vọt 300% so với tháng trước. Trong tuần đầu tiên sau khi chính thức công bố dòng nước hoa, doanh số đặt trước các sản phẩm liên quan đã tăng 200% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính cả các hợp đồng quảng cáo khác, cô ấy sở hữu gần 30 thương hiệu trong danh mục đầu tư của mình. Tài sản cá nhân của cô ấy từ lâu đã vượt quá 1 tỷ nhân dân tệ. Nhưng điều tôi ngưỡng mộ nhất ở cô ấy không phải là những điều đó. Đó là việc cô ấy không bao giờ quên đóng góp cho xã hội sau khi trở nên nổi tiếng. Quỹ từ thiện Firefly, do cô ấy thành lập bằng tiền riêng, đã tài trợ cho 127 trường tiểu học ở vùng nông thôn và quyên tặng hơn 230.000 cuốn sách. Từ một cô gái thôn quê trở thành ngôi sao hàng đầu, từ bà Phân đến một nữ chính độc lập, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh những người hoài nghi đã sai bằng tài năng diễn xuất, giải thưởng và phẩm chất của mình. Giờ đây, khi nhắc đến bà, ai còn thêm bà Phân trước tên bà nữa. Chính bà là người đứng sau hậu trường quyền lực của bà. Điều đáng ngưỡng mộ nhất ở Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không phải là việc họ đã đạt được thành công vang dội như thế nào, mà là phẩm giá mà họ giữ được sau khi chia tay. Công việc khiến chúng tôi phải xa nhau trong thời gian dài, vì vậy chúng tôi đã chọn cách chia tay trong hòa bình. Câu nói này trong tuyên bố ly hôn của họ bị nhiều người cho là một chiêu trò PR. Nhưng 5 năm sau, mọi người nhận ra họ nói thật. Hai người chưa bao giờ nói xấu nhau, không có những lời công kích, những lời mỉa mai ngầm và không có việc lợi dụng mối quan hệ trong quá khứ để PR. Khi Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng được hỏi về vợ cũ, anh ấy chỉ nói cô ấy là một diễn viên giỏi. Khi Triệu Lệ Dĩnh được hỏi về chồng cũ, cô ấy chỉ đơn giản là không trả lời, nhưng cô ấy không bao giờ phủ nhận rằng anh ấy là cha của các con cô ấy. Hiện tại, cậu con trai 7 tuổi của họ, Siang Siang, là sợi dây duy nhất kết nối họ với nơi họ làm việc ăn ý nhất. Cặp đôi này có một lịch trình chung trên điện thoại, ghi chép tỉ mỉ thời gian tiêm chủng và các cuộc họp phụ huynh giáo viên. Họ cũng có một nhóm dành riêng cho phụ huynh, nơi họ trò chuyện về con mình mỗi ngày. Trong suốt thời gian học, Phùng Thiệu Phong sống gần đó và chịu trách nhiệm đưa đón con trai. Truyền thông Hồng Kông đã chụp ảnh Phùng Thiệu Phong, mặc trang phục thường ngày màu đen, đội mũ lưỡi chai và đeo khẩu trang, tại một bệnh viện nhi ở Thượng Hải, nắm chặt tay con trai suốt thời gian đó, tự mình lo liệu việc đăng ký, khám bệnh và lấy thuốc. Nửa tiếng sau, chiếc xe chở người giúp việc của Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ dừng lại ở cổng phụ của bệnh viện. Sau khi khám xong, Phùng Thiệu Phong lái xe đi một mình, còn đứa trẻ lên xe do Triệu Lệ Dĩnh sắp xếp để về nhà. Cảnh tượng này, một hình mẫu về việc bàn giao con giữa các cặp vợ chồng ly hôn, thể hiện sự hiểu biết ngầm trong từng chi tiết. Để dành thời gian cho con cái, họ thậm chí đã từ chối những công việc quan trọng và tạm gác sự nghiệp của mình. Phùng Thiệu Phong từng từ chối buổi thử vai cho một bộ phim kinh phí lớn để dành thời gian cho sinh nhật con trai. Triệu Lệ Dĩnh cũng vậy, cô từ chối một sự kiện quảng cáo quan trọng để tham dự buổi họp phụ huynh ở trường mẫu giáo của con mình. Thù lao cho sự kiện đó lên tới vài triệu nhân dân tệ, nhưng cô ấy không hề do dự. Họ cũng lập ra một lịch trình chăm sóc con chung, thậm chí ghi lại cả thời điểm mọc răng của mỗi đứa trẻ.
Họ thay phiên nhau tham gia vào các công việc hàng ngày như đưa đón con đến trường và tham dự các lớp học ngoại khóa. Họ thậm chí còn quy định chi tiết như nếu con bị sốt trên 38,5, cần liên lạc với bố trước, nếu con cảm thấy không khỏe, mẹ cần có mặt ngay lập tức để nói chuyện với con. Vào ngày Quốc tế Thiếu nhi, Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai đi xem pháo hoa và Phùng Thiệu Phong đã thích bài đăng đó từ xa. Vào ngày sinh nhật của con trai, cặp đôi đã tặng nhau quà, một quả bóng đá và một bộ xếp hình Lego. Họ cố tình tặng quà vào những ngày khác nhau nhưng cả hai món quà đều có mặt. Trong video về quả bóng đá do Phùng Thiệu Phong đăng tải, một chiếc hộp nhạc do Triệu Lệ Dĩnh tặng bất ngờ xuất hiện. Họ thậm chí còn đưa con đi xem pháo hoa, đến cửa hàng đồ chơi và cùng nhau ăn cơm. Phùng Thiệu Phong có mối quan hệ mới và Triệu Lệ Dĩnh cũng có cuộc sống riêng, nhưng họ chưa bao giờ bỏ bê con cái vì những mối quan hệ mới của mình, cũng chưa bao giờ ngăn cản nhau dành thời gian cho con. Hiện nay, ở tuổi 6 năm 11 tháng, cậu bé cao hơn hầu hết các bạn cùng tuổi, đã đạt chiều cao khoảng 1,25 mét. Điều này không chỉ do yếu tố di truyền mà còn phản ánh chế độ dinh dưỡng đầy đủ và sự chăm sóc chu đáo mà cậu bé nhận được trong suốt quá trình phát triển. Đứa trẻ có tính cách hoạt bát, vui vẻ và luôn tỏ ra hạnh phúc khi đi chơi cùng Triệu Lệ Dĩnh hoặc Phùng Thiệu Phong. Tinh thần thoải mái như vậy đặc biệt hiếm gặp ở trẻ em sinh ra trong gia đình ly hôn. Điều đáng mừng hơn nữa là Xiang Xiang không hề bị hư hỏng vì địa vị nổi tiếng của bố mẹ. Ngược lại, cậu bé thể hiện sự tốt bụng và chu đáo. Các video cho thấy cậu bé chạy đến để nắn thẳng lại rào chắn phản quang bị cong. Khi quyên góp tiền, cậu bé không ngần ngại lấy ra những món đồ chơi yêu thích của mình. Những bức tranh của cậu bé thể hiện sự quan sát tinh tế. Mới đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ bản đồ quy hoạch thành phố của con trai mình, bao gồm nhà cửa, đèn đường, trường học và thậm chí cả hình dáng cầu Lư Phủ. Cư dân mạng vô cùng kinh ngạc, và một giáo viên từ trường mẫu giáo quốc tế nhận xét rằng khả năng nhận thức không gian và tư duy logic của cậu bé vượt xa các bạn cùng trang lứa. Anh ấy có một tài khoản Weibo cực kỳ nổi tiếng với 2,25 triệu người theo dõi. Người hâm mộ của anh ấy tự gọi mình là cô và chú, và trang này tràn ngập những lời khuyên nuôi dạy con cái và những bức tranh chúc phúc. Không có ảnh riêng tư của các con anh ấy hay các hoạt động quảng cáo thương mại. So với các tài khoản cực kỳ nổi tiếng của con cái người nổi tiếng khác, đây là một sự khác biệt đáng kể. Trong một buổi phát sóng trực tiếp quảng bá cho bộ phim mới của mình, Hoàng Hiểu Long đã kể lại lời nhận xét của mẹ anh về Triệu Lệ Dĩnh. Lệ Dĩnh là một người rất đoan trang cả trong và ngoài màn ảnh. Cô ấy làm mọi việc rất tỉ mỉ và luôn hướng đến sự hoàn hảo. Lời khen ngợi giản dị này từ người lớn đã đưa Triệu Lệ Dĩnh trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi. Cụm từ lịch sự và tôn trọng hoàn toàn miêu tả hình ảnh cô ấy tận tâm với vai diễn trên phim trường suốt nhiều năm qua. Công chúng đột nhiên nhận ra rằng cuộc hôn nhân của cô, từng bị một số người coi là cuộc hôn nhân không xứng tầm với địa vị xã hội, đã chấm dứt từ lâu. Nhiều người hiện đang cho rằng Phùng Thiệu Phong có lẽ không còn là người phù hợp với Triệu Lệ Dĩnh nữa. Những nỗ lực thực tế của Phùng Thiệu Phong đã mang lại cho ông danh tiếng vững chắc là một người cha tốt. Tuy nhiên, những phẩm chất nổi bật mà con trai ông thể hiện với tư cách là một nhân vật của công chúng, tài năng nghệ thuật, khả năng quan sát tinh tế và tính cách nhân hậu luôn được dư luận cho là do gen di truyền và ảnh hưởng của Triệu Lệ Dĩnh. Người cha vun trồng đất đai, nhưng vẻ rực rỡ của trái cây lại tỏa sáng hơn trên cây của người mẹ, vốn nổi bật hơn. Điều này phản ánh một ẩn dụ thú vị trong các câu chuyện gia đình hiện đại. Trong thời đại mà sức ảnh hưởng của thương hiệu cá nhân mạnh mẽ hơn bao giờ hết, khi có sự khác biệt đáng kể về tiếng nói xã hội của hai bậc cha mẹ, sức mạnh của mối quan hệ huyết thống có thể bị lu mờ một cách vô hình bởi người cha hoặc mẹ có tầm ảnh hưởng công chúng lớn hơn. Những đứa trẻ đã trở thành một phần không thể thiếu của nhau, và theo một nghĩa nào đó, chúng cũng là một quảng cáo sống. Nhưng đối với hai người họ, những sự so sánh như vậy có lẽ đã mất đi ý nghĩa từ lâu. Mối quan hệ của họ từ lâu đã vượt ra ngoài khuôn khổ hôn nhân, trở thành một quan hệ hợp tác nuôi dạy con cái, ổn định hơn. Lịch trình chung, khoảng cách được rút ngắn và sự hỗ trợ về mặt tinh thần, tất cả đều xoay quanh sự ổn định và hạnh phúc của trẻ. Phùng Thiệu Phong đã chọn một địa điểm gần cổng sau khu chung cư của Triệu Lệ Dĩnh để con trai anh học bóng đá, chỉ cách đó 5 phút đi bộ, rất thuận tiện cho việc chuyển lớp. Khi Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai đến phim trường, cô nhờ đạo diễn nghệ thuật dạy cậu bé vẽ kịch bản phân cảnh, lý do bề ngoài là để không lãng phí kỳ nghỉ hè của con. Cách nuôi dạy con của cô ấy rất thực tế, cô ấy đưa các con đến công viên Trinh San lúc 5 giờ sáng để ngắm bình minh và dành cả đêm ngồi xổm ngoài đồng, dùng đèn pin để tìm đom đóm. Cô ấy từng nói rằng điều cô ấy sợ nhất là bỏ lỡ những chi tiết nhỏ như lần đầu tiên các con tự buộc dây giày và lần đầu tiên tự ăn. Trong tình yêu trọn vẹn nhưng sâu đậm ấy, Xiang Xiang đã lớn lên thành một đứa trẻ vô cùng dịu dàng và tốt bụng. Nhìn lại mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từ cuộc hôn nhân năm 2018 nhờ Tôn Ngộ không 3 đến cuộc chia tay trong hòa bình năm 2021 và sau đó là sự trở lại và kết cục viên mãn của cả hai 5 năm sau khi ly hôn.
Họ đã dành 5 năm để chứng minh cho mọi người thấy rằng tình yêu không phải là một ràng buộc suốt đời, và hôn nhân không phải là đích đến duy nhất. Nếu không thể tiếp tục, thì việc lựa chọn buông bỏ cũng là một biểu hiện của sự khôn ngoan và lòng dũng cảm. Những bộ phim ly hôn trong ngành giải trí Trung Quốc luôn rất rắc rối, hoặc là họ sẽ xé nát nhau ra từng mảnh, phơi bày những bí mật xấu xa của đối phương và phá hủy mọi mối quan hệ trong quá khứ, hoặc là họ hoàn toàn cắt đứt mọi liên hệ, không bao giờ nói chuyện với nhau nữa và thậm chí từ chối tham gia vào việc nuôi dạy con cái. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thoát khỏi vòng luẩn quẩn này. Họ đã dành 5 năm để dàn dựng một cuộc chia tay vô cùng trang trọng. Trần Tứ Thành từng nói một điều mà lúc đó chẳng ai để ý, nhưng giờ nhìn lại nó giống như một lời tiên tri. Nhưng tôi nghĩ Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, thông qua hành động của mình, đã dạy cho tất cả các cặp vợ chồng ly hôn trong ngành giải trí Trung Quốc một bài học.